Đã bao lâu rồi chúng ta không hỏi đối phương có còn thương không? Khi bước chân vào hôn nhân nhiều năm với đủ thứ trách nhiệm, tình yêu đôi khi giống như một món đồ cũ được cất kỹ vào ngăn tủ ha. Chúng mình vẫn dùng nó hàng ngày đấy, nhưng chẳng mấy khi ngắm nghía hay lau chùi cho nó sáng loáng lên. Vậy rốt cuộc tình yêu sau bao nhiêu năm có còn không? Nhưng buổi sáng hôm nay ở quán cà phê, mình như bắt gặp một phiên bản của chính mình và chồng trong 20 năm tới. Một giọng nói ngọt lịm vang lên từ bàn bên cạnh: "Anh có thương em không?" Mình giật mình quay sang, trong đầu nghĩ chắc lại là mấy bạn Gen Z đang yêu nhau, nhưng không, đó là một cô chú tóc đã điểm bạc ngồi sát cạnh nhau bên khung cửa sổ. Chú thì không trả lời ngay, chú chỉ cười một nụ cười hiền khô rồi đưa tay vuốt lại lọn tóc cho cô, cử chỉ sao thấy tình quá. Rồi chú nói: "Không thương em thì thương ai bây giờ?" Trời ơi, cái khoảnh khắc đó cơn muốn xỉu, tự nhiên thấy lòng mình mềm xèo, kiểu như có ai đó vừa nhẹ nhàng chạm vào một góc rất sâu trong tim ha. Hôn nhân của tụi mình cũng không còn là những ngày đầu nắm tay nhau đi khắp nơi. Bây giờ có những ngày hai vợ chồng nói chuyện với nhau mà toàn xoay quanh: đóng tiền chưa, mua gạo chưa, con học bài chưa. Có lúc mình tự hỏi: ủa rồi tình yêu đâu rồi ta? Nhưng sáng nay nhìn cô chú đó, mình chợt hiểu tình yêu không mất đi, nó chỉ đổi cách xuất hiện thôi. Nó không còn là những lời tỏ tình rực rỡ, mà là một cái vuốt tóc nhẹ nhàng nè. Có thể không còn là những buổi hẹn hò cầu kỳ, mà là ngồi cạnh nhau ăn sáng rồi hỏi một câu thật là ngớ ngẩn mà vẫn được trả lời thật ngọt ngào ha. Tình yêu còn ẩn mình trong hơi ấm tỏa ra từ gian bếp nhỏ. Mình luôn tin rằng hạnh phúc của một gia đình tỷ lệ thuận với độ ấm của căn bếp đó nha. Hôm nay nấu cơm nắm với bắp, thêm đậu Hà Lan cho con ăn cho đủ chất, lại thêm cốt lết nướng, món chồng và các con thích nè. Rồi nấu canh thịt bò với thơm và cà chua cho dễ ăn. Rồi cốt lết nướng thơm lừng lan khắp bếp, cái vị béo béo mặn mặn ăn với cơm nắm ngọt ngọt dẻo dẻo. Trời ơi ngon ơi là ngon. Nồi canh thì thanh mát, có vị chua nhẹ, ăn xong thì như thấy sảng khoái cả người. Cả nhà ngồi lại với nhau, con vừa ăn vừa kể chuyện ở lớp, chồng thì lâu lâu chọc ghẹo một câu làm ai cũng cười ha. Có lẽ tình yêu không cần phải ồn ào để chứng minh nó còn tồn tại, chỉ cần bếp còn đỏ lửa, cơm nhà vẫn có người chờ là đủ biết yêu thương vẫn còn đầy. Có thể chúng mình không còn nói với nhau anh có thương em không mỗi ngày, nhưng chúng mình vẫn nấu món người kia thích, vẫn chờ nhau về ăn cơm, vẫn ở bên nhau, thế là đủ rồi ha. Tình yêu hóa ra vẫn luôn ở đó, chỉ là nằm trong những điều giản dị nhất mà thôi. Thật ra tình yêu bền vững lại thường rất lặng lẽ, là mỗi ngày một chút tích lại thành cả một đời. Và có lẽ dù 20 hay 70, trong lòng mỗi người vẫn luôn có một đứa trẻ muốn được hỏi có thương em không. Và quan trọng là vẫn còn một người mỉm cười và trả lời không thương em thì thương ai. Chỉ vậy thôi cũng đủ để tin rằng tình yêu chưa từng rời đi. Gia đình mình cảm thấy thật may mắn khi có được những khoảnh khắc vui vẻ, bình yên, ấm áp này. Mong được chia sẻ những điều bình dị mà tích cực ấy. Nhà Minh Linh xin cảm ơn thật nhiều nè.